Đây là món mà anh rất thích ở Hàn Quốc. Sao tự nhiên qua đây lại ăn? Đi được không? Sáng hôm nay mình sẽ đi khu vực phức hợp Bragg Castle. Thì mình đang ăn sáng ở một quán cà phê ở ngay dưới chân đồi. Đang sẽ sắp sẽ leo lên đồi, đi lên Bragg Castle. Gọi cái này là cái gì ta? Baked pancake, With bacon, bacon and egg. Anh là scrambled egg. with ham and cheese. Từ khi đến đây thì cả hai tụi mình đều rất là bất ngờ vì mỗi lần mà bước vào một tiệm tạp hóa nào đó, nhất là những tiệm tạp hóa có chủ là người Việt, thì có rất là nhiều mặt hàng liên quan tới cần sa. Ví dụ như là bánh quy, kẹo mút, các loại bánh ăn vặt, bánh bông lan vân vân và mê mây được bày bán rất là thoải mái như thế này. Khi được hỏi về điều này thì các anh chị chủ quán có giải thích là những cái sản phẩm ở đây hầu hết là sử dụng hương liệu nhân tạo, hoặc là dù có cần sa nhưng mà liều lượng rất là thấp và với cái chất CBD gì đó mình cũng không hiểu rõ lắm. Nói chung là hợp pháp. Vừa vào một tiệm của một anh chủ Việt Nam tiếp. Mình đang thử cái này. Thực ra nó chả là cái gì. Kẹo cần sa. Chả thấy cái gì hết. Chỉ là kẹo chắc thôi. Mình đã tới mấy cái bậc thang để leo lên Bragg Castle rồi. Ôi 4 năm rồi mới quay lại đi tiếp tục leo. Ở dưới đây đẹp quá. Tiếc quá đi. Buổi diễu hành ha. Tài thích ăn những cái thứ đồ như thế này thôi. Hôm bữa không cho ổng ăn, cái ổng tức, xong giờ ổng quyết tâm ổng phải ăn cho bằng được. Trời, chị gái đẹp quá, da trắng son đỏ. Anh muốn nón đảng cộng sản đội. Yeah. Cái đồ thử rất thích mà. Coi kia kìa, đó là Bragg Castle vào buổi tối. Hồi sáng lên đó nhưng mà tuyết quá, phải chạy về lạnh xỉu. Nó có chim xếp hàng. À đúng rồi, phía kia là cầu Charles nữa. Ở giữa cầu á có một cái chỗ để mọi người đặt tay lên để ước thiệu ước đó, với lại đặt tay lên đó nếu mình muốn quay lại Bragg thì sẽ quay lại Bragg được. Hồi xưa, hồi 4 năm trước mình có móc một cái khóa ở gần đầu cầu để xem bây giờ tới còn có bị cắt giống như ở Paris. Đi tìm cái khóa thôi. Cái khóa đó là hồi đi châu Âu á, xong cái nguyên một đám bạn đại học của em 10 đứa ghi lên đó cái chữ We come from the stars, xong rồi mất. Hồi xưa lúc mà qua đây khóa không ai khóa, chân nó trống ơi là trống, xây giờ một đống rồi nè. Quá trời khóa. Giờ biết tìm đâu vậy? Lạnh không tìm nữa. Nhiều quá tìm ra. Lạnh quá đi chơi đây. Đây là cái mà hôm bữa mình nói
bị nhầm địa chỉ, hình như nó chuyển qua bên đây rồi. Mình sẽ ăn cái pistachio. Ở đây có nhiều vị lắm, ở đây có cả mặn nữa nè. Họ chán rất là nhiều, họ tẩm rất là nhiều chứ không phải một đường không. Cả dâu, pistachio, sô-cô-la, nhiều thứ này á. To chưa nè, có Nutella nữa. Chị kia chỉ ăn một cái devil màu đen thui, nhìn ngon quá chứ. Vừa mới ăn bánh ống khói xong, ăn bánh ống khói với kem rất là lạnh, nhưng mà bạn Kim và bạn Thư nói là tới Prague là phải ăn cái kem này, cho nên là nợ đã tới cái chỗ này rồi. Creme, đây là creme in Prague, để coi coi nó thần thánh như thế nào mà Kim với Thư bắt mình đi ăn. Cực kỳ to luôn á. Tính ra thì rẻ hơn Ý rất nhiều. Ngon quá. Mình ăn pistachio user và salty peanut. Ngon thiệt, ăn một mặt hết cái kem tóc. Với giá tiền đó mà ở Ý thì tôi ăn được cái kem rất là nhỏ. Bây giờ Ngọc đang mua một cái vị kem rất là lạ, tên là Hot Chili Chocolate. Cái chị đó thì nói là ăn sẽ rất cay. Thấy sao? Cay. Cay à? Từ đây nó giống như là sô-cô-la đen á, sô-cô-la đen, sô-cô-la đắng á. Ăn xong thì tự nhiên trong miệng nó sẽ có cái vị cay, thiệt là cay. Có một cái kem này nó to ha. Cây này 45 korun nè. Cây hồi nãy của mình 2 scoop là 75 korun. Ăn một lúc rồi thấy sao? Ra lúc đầu mà ăn bình thường là nếu mà ở Việt Nam thì ăn cay thì lúc đầu nó sẽ cay nhẹ nhẹ, nhưng mà mình càng ăn nó càng cay hơn. Còn cái này lúc mà ăn xong thì thấy rất là cay, nhưng mà dù có ăn bao nhiêu thì cái độ cay nó vẫn vừa nó không bị kiểu nổi lửa trong mồm ấy. Nó tê răm. Đúng rồi. Thế nên là mình nghĩ đây là một loại nó phù hợp với những người nào thích ăn kem mùa đông, mà trong trời tuyết này ăn và ấm mồm. Đây là một trải nghiệm rất là hay. Mà tiệm kem ở đây ngon và xinh nữa. Nha mọi người, bây giờ cái này ở trong Apple Museum, tên đầy đủ là vậy không? Apple Museum thì ở trong đây có tất cả mọi thứ liên quan tới hãng Apple. Ô bây giờ mới biết đó nha, bây giờ anh trai mới cho mình biết đây là cái logo đầu tiên của hãng Apple, có những tên và quảng cáo. Một người không biết gì về công nghệ đi với một người biết quá nhiều về công nghệ. Đồng hồ Steve Jobs, Seiko. Điều yêu thích của cái bảo tàng này đó là tôi không có cần guide tour, không phải tour guide. Tại vì ở đây á, người ta cung cấp cho cái này nè. Ví dụ đây là quầy số 51, bấm vô 51, một mớ các thể loại iPod. Hồi xưa cấp 3 mà thấy ai cầm cái này, chu cha ngầu. Ồ, mà thực ra hồi xưa ngu lắm, không biết cái này là cái gì hết trơn á. Mấy cái nhạc Thật sự không biết nó là cái gì hết luôn á. Ngu dễ sợ. Hồi đó chỉ có biết Nokia 6300 mà bị mất. Cuộc đời của một cô sinh viên nghèo, mãi tới khi đi du học ở nước ngoài, đi học thạc sĩ mới biết được cái iMac là cái gì. Bây giờ mới thấy được cái thứ nhìn những đồ chơi đúng không? Cái này có phải máy tính đầu tiên mình không phải đúng không? không, nhưng mà cái này là một trong những cái rất nổi tiếng. Nhìn xinh đúng không? Nó được thiết kế theo dạng vỏ sò mà. Đây là Apple II đấy, 577 này. Hồi xưa có hai cái loa giống vậy nè, mà không phải của Apple. Microlab đúng không? Đúng rồi. Pixar hồi xưa là của Apple. Đúng. Nói chung Disney mua Pixar khá là lâu rồi. Nghĩa là từ khi mà họ phát hành Thế giới đồ chơi phần 1 để đã của Disney rồi, thì là 9 mấy. Ê, con chuột cũng có tên nữa nè. Con chuột này không phải là một trong những con chuột đầu tiên, mà con chuột đầu tiên nó mang tên là thiết bị định vị vị trí XY trên thiết bị hiển thị. Tên tiếng Anh là như vậy luôn. Sau đó nó chuyển thành một cái tên rất là ngắn là mouse.
chuột dài, chuột nhanh mà giống chuột thật. Nhưng mà Apple không phải là đầu tiên sản xuất chuột. Microsoft hả? Không phải Microsoft. Hình như IBM. Nhưng mà nói chung là IBM và Mac và Apple là một trong những ông tổ sản xuất chuột. Có một sự thật mà từ xưa giờ mình giấu mọi người là mình là họ hàng với Steve Jobs. Đó, bác Jobs, bác Steve. Bác Steve dạy mình là mình nên ăn mặc giống bác á, để được thành doanh nhân thành đạt được trong tương lai. Đó, đúng không? Bác dặn thì nghe để bác ở chợ nó không vui, đúng không? Nghe mọi người thấy không? Bác cũng nghe mặc đồ sao, nghe một y chang. Nhưng mà bác dặn là con gái nên mặc quần ống loe, quần Âu hơn là một quần jeans đúng không? Mình nghe lời bác Steve giống như là nghe lời bác Hồ dạy vậy đó. Cho nên là kiếm anh trai cũng phải bắt anh trai mặc đồ cho giống. Đó. Bác Steve dạy sao anh cũng theo đúng không? Vậy mới thành doanh nhân thành đạt sau này được nhỉ? Con dìa thôi, nói chung là tới đây rất là bất ngờ. Tại sao mọi người lại làm một cái bảo tàng về Apple ở ngay giữa lòng rác như thế này. Mình cảm thấy rất cảm động vì mọi người đã làm một cái bảo tàng cho bác của mình ở đây. Đây là đồng hồ thiên văn học thứ 2 còn sót lại trên thế giới. Vậy là đã kết thúc kỳ nghỉ đông dài đà nẵng 14 ngày của mình rồi. Lại phải quay về Bộc Đô để dùi mài kinh sử thôi. Cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi từ đầu đến cuối series này. Và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau nha. Bye bye. Biết mình với lại Steve Jobs có điểm gì giống nhau không? Anh biết không? Em Mini một linh tưởng hả? No. Thích ăn táo.